Vậy là hành trình 3 năm gắn bó của mình tại VV3 đã chính thức kết thúc rồi mọi người ạ. Đây thật sự là một hành trình đẹp đối với mình. Ở đây mọi người luôn yêu thương, giúp đỡ lẫn nhau. Vậy tại sao mình quyết định dừng lại? Chỉ là mình cảm thấy hành trình ở đây đã đủ rồi. Đã đến lúc mình bước ra một hành trình bứt phá hơn. Nói sâu xa hơn là bản thân mình 25, 26 tuổi rồi nhỉ. Không thể cứ đi làm mãi được. Đã đến lúc mình phải làm gì đó cho bản thân, gia đình. Nói lớn lao vậy thôi chứ chưa biết làm được gì đâu. Nhưng mà mình sẽ cố gắng hết sức. Hôm nay mình ăn sang một bữa nha. Ăn sushi với mình nha. Mukbang sushi với Sang nha. Cảm nha. Batu. Tôi bị sụp nóng. Nice. Hay tự ăn này. Cảm ơn mọi người đã xem clip của mình nha. Nhớ ấn follow giùm mình nha. Mappa.